Cả thế giới kinh ngạc khi lúa Việt Nam nở rộ trên lục địa đen, giải cứu châu Phi khỏi nạn đói. Ngày xưa cuộc sống lầm than, từ ngày tim đến bản làng hồi sinh. Có anh Tiến, có anh Linh, anh Đông, anh Dũng, nghĩa tình biết bao. Có hạnh phúc, có gia lao, các anh không ngại xông vào khó khăn. Chẳng nề hà, chẳng băn khoăn, mang cái mặc giúp cái ăn cho đời. Các anh sống quá tuyệt vời, cả tim xứng đáng, dạng người Việt Nam. Vâng, đó là những lời cảm ơn, là nỗi lòng, là sự kính phục, quý mến từ tận sâu trong trái tim mà bà con buôn làng tại châu Phi đã dành cho team Quang Linh. Những con người Việt Nam tuổi đời còn rất trẻ đã mang tinh thần, sức trẻ của mình giúp đỡ người dân châu Phi thoát khỏi sự nghèo nàn lạc hậu. Thật đáng tự hào phải không các bạn? Nông nghiệp 4 xin chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn ở video mới nhất của chúng mình. Khi nhắc đến các quốc gia ở lục địa đen thì bạn sẽ biết đến cuộc sống như thế nào. Đừng vội nghĩ rằng họ đang có cuộc sống nghèo nàn lạc hậu nhé. Vì người châu Phi bây giờ sướng lắm, họ sống khác rồi. Có nhà cửa vững chãi, có nước sạch để dùng chứ không phải là dựa dẫm vào thiên nhiên như trước nữa. Vậy cụ thể người dân châu Phi, người dân Việt và cả cộng đồng mạng thế giới nữa đã phấn khích đến nhường nào khi phép màu này được rực sáng trên bầu trời lục địa đen? Hãy cùng Nông nghiệp 4 theo dõi sự thay đổi của người dân châu Phi nhé. Bạn biết đấy, châu Phi là lục địa đen nghèo nàn nhất thế giới, thậm chí còn không lo nổi cho mình đủ bữa ăn hàng ngày. Chủ yếu là ngô xay từ 1 đến 2 kg cũng chỉ ăn được vài tháng. Gia đình nào có đông người hơn thì ăn được một bữa một ngày bằng bột ngô, hoặc là ăn tạm bợ bằng củ khoai sắn bán ngoài chợ với giá rẻ mạt, hoặc còn không biết đến hình thù cây lúa gạo ra sao, chỉ biết vùi sâu vào cái đói, cái khổ mà không thể tìm ra được con đường thoát nghèo. Thế nhưng sự xuất hiện của hạt gạo Việt Nam được chính tay những anh hùng áo đỏ mang tới giúp cuộc sống của họ bước sang trang mới, ấm no, sung túc hơn rất nhiều. Vậy team Quang Linh đã làm được những gì giúp người dân châu Phi có được như ngày hôm nay? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhé. Gạo vốn là hình ảnh đại diện cho nền nông nghiệp Việt Nam, trở thành niềm tự hào quốc gia xuất khẩu gạo lớn nhất khu vực Đông Nam Á. Tuy nhiên đối với châu Phi thì những bữa cơm trắng dường như là một thứ gì đó rất xa xỉ. Thức ăn quen hàng ngày của họ chỉ quanh quẩn với bột ngô, sắn, khoai mì, vài quả dưa chuột, cà chua sống. Nếu không có ai chỉ dẫn thì họ cũng nấu những món ăn đơn giản như là món ngô luộc ăn cùng trứng gà, hoặc là một ít thịt lợn, thịt gà rang đơn giản. Với người dân châu Phi lại khác, nông nghiệp các vùng hiện rất kém phát triển, một phần vì điều kiện sản xuất, một phần vì thiếu kinh nghiệm, trình độ. Họ chủ yếu trồng ngô đã thiếu, các loại rau xanh còn khan hiếm hơn rất nhiều, gần như họ không biết trồng rau xanh, đất đai bị bỏ trống rất nhiều. Các bạn biết không, lục địa đen còn nổi tiếng với cái nắng cháy da cháy thịt, mặc dù sở hữu 65% diện tích đất phù hợp cho nông nghiệp của thế giới, song các quốc gia vẫn phải chi 35 tỷ đô la mỗi năm để nhập khẩu lương thực phục vụ cho số dân ngày càng gia tăng. Họ chưa biết sử dụng công cụ lao động hiện đại, chủ yếu là dựa vào sức người và kinh nghiệm ít ỏi được truyền từ đời này sang đời khác, dẫn đến việc năng suất không cao mà chất lượng hiệu quả lại còn kém. Thiếu ăn khiến tỷ lệ suy dinh dưỡng ở trẻ em châu Phi ở mức cao nhất thế giới. Đội tình nguyện châu Phi đã đến từng làng bản giúp người dân có được những bữa ăn ngon, được thưởng thức hương vị đặc biệt của cơm trắng Việt Nam. Nhân dịp những người thợ xây nhà tình thương đã hoàn thiện xong phần móng, team Quang Linh chuẩn bị chu đáo món cơm gà nóng hổi để chiêu đãi anh em. Những suất cơm trắng phau, khói bốc lên ngùn ngụt, thêm một ít nước sốt của món gà xào xả ớt thơm lừng, ăn cùng thịt gà mềm, thấm đẫm gia vị khiến ai cũng tấm tắc khen ngợi. Mọi người đều ăn ngon lành và còn xin thêm một ít để ăn nốt chỗ cơm trắng còn lại. Còn về các em nhỏ trong chuyến xe ẩm thực châu Phi, team Quang Linh đã trổ tài nấu món cơm rang dưa bò, gồm có cơm trắng thịt bò, dưa chua, đậu Hà Lan, trứng, hành và tỏi. Vì không có chảo to nên anh em đã phải dùng chảo nhỏ chia thành nhiều lần để rang cơm. Những chàng trai tinh tế còn không cho hạt tiêu vào món ăn vì người già và em nhỏ ăn vào sẽ bị cay. Ngoài ra còn có món cơm sườn chua ngọt dành cho người dân bản địa. Ai cũng thưởng thức nhiệt tình và ai cũng no bụng, ngon miệng. Team lại dọn dẹp sạch, tiếp tục hành trình, những bữa ăn không hề đắt đỏ, hào nhoáng nhưng lại vô giá. Với những người dân ở đây, họ nhận được tình người ấm áp của các chàng trai Việt. Họ lần đầu được ăn những món ăn của Việt Nam, nhưng nếu chỉ dừng lại ở việc hỗ trợ gạo nấu món ăn miễn phí thì vô tình lại giống như với các tổ chức thiện nguyện khác. Khi họ chỉ cho con cá mà không cho cái cần câu, bởi dẫu sao không ai đủ kiên trì với thời gian đầu nấu mãi những món ăn hay cho đi mãi những phần lương thực. Team nông nghiệp còn làm được nhiều hơn thế khi sẵn sàng đến tận nơi hướng dẫn người dân trồng lúa, hướng dẫn kỹ thuật canh tác lúa nước. Trước tiên, đại diện team ở châu Phi gồm có Hùng Kaka và Đông Paulo đã đến từng bản làng phổ biến dự án trồng lúa cho bà con. Anh tập trung già trẻ gái trai và bác trưởng thôn đến để thông báo dự án của mình. Đây cũng là mong muốn mà anh đã dày công ấp ủ từ lâu bằng công sức nhỏ bé của mình, giúp người dân châu Phi biết cách trồng lúa nước, lúa khô để vươn lên thoát nghèo, chủ động bữa ăn hàng ngày. Hùng Kaka nói với bác trưởng thôn: "Bắt đầu từ hôm nay, anh em cháu sẽ hướng dẫn mọi người làm nông nghiệp ở tại bản mình luôn đó ạ.
Mọi người hãy cùng anh em cháu để làm thật tốt như những bản khác nhé. Anh cũng dùng giọng nói ấm áp và đầy năng lượng của mình để thu hút sự chú ý của mọi người, kêu gọi người dân cùng chung tay vì chính cuộc sống của con em họ. Thấy ai có mặt cũng có chút hoang mang vì chưa từng biết cây lúa là loại gì, nay được tiếp cận với thông tin mới, lại do chính tay mình gieo trồng, do người Việt Nam hướng dẫn nên họ vô cùng sung sướng. Người dân có sôi nổi bàn tán với nhau xem có ai từng nhìn thấy cây lúa chưa hay đã nghe qua cây lúa bao giờ chưa. Người dân tại đó chia sẻ, đã từng có người da trắng trồng loại cây làm ra gạo trên đất nước chúng tôi nhưng cũng đã rất lâu rồi. Để trấn an mọi người, Hùng Kaka nói giống lúa sẽ được vận chuyển từ Việt Nam sang bằng máy bay. Mọi người khi có hạt giống rồi thì chúng ta sẽ cùng trồng thử nghiệm chứ không trồng nhiều trên diện rộng. Câu nói này giúp cho người dân tràn đầy hy vọng, càng háo hức hơn trước kế hoạch của team nông nghiệp châu Phi. Đồng thời bác trưởng thôn cũng tỏ ra rất tin tưởng anh em. Bác nói, tôi thì cũng không có ý kiến gì cả, vì tôi cũng không hiểu gì về cây lúa. Mọi người làm gì tôi cũng ủng hộ và làm cùng mọi người. Ngay sau đó, để mọi người hình dung rõ hơn về công việc, anh em trong team đã tổ chức buổi chiếu phim miễn phí. Người dân tập trung tại một nhà có không gian rộng rãi, cùng chiêm ngưỡng những cánh đồng lúa mênh mông của Việt Nam. Team đã cho họ thấy rằng vùng trung du miền núi của Việt Nam cũng có điều kiện khắc nghiệt như châu Phi mà vẫn trồng được cây lúa. Thấy được thành quả rồi thì mới chiếu cách thức trồng để người dân biết cách thực hành. Qua đây các anh cũng có dịp giới thiệu đến con người cũng như cây lúa Việt Nam, tự hào là quốc gia có chất lượng gạo số 1 thế giới, là nước xuất khẩu gạo lớn nhất Đông Nam Á và hàng đầu trên thế giới. Không những thế, team nông nghiệp ở châu Phi còn hướng dẫn bà con đi khai hoang vùng đất mới cho những dự án nông nghiệp mới. Những người dân vui vẻ, ai cũng cầm trên tay chiếc cuốc, nhảy nhót vui vẻ khiến không khí trở nên sinh động, náo nhiệt, không ai còn biết mệt nữa. Họ cứ nối nhau thành hàng dài, vừa hát vừa làm. Chắc hẳn các bạn xem đến đây không thể nén nổi sự xúc động dâng trào. Lòng tự tôn dân tộc chưa bao giờ lại kiêu hãnh mà giản dị, nhưng cũng vĩ đại đến thế. Một cánh đồng cỏ rộng lớn khô cằn đã biến thành những bãi đất màu mỡ. Đó là thành quả sau những tháng ngày vất vả khai hoang của người dân châu Phi. Giờ đây đã là một vùng đất thay ra đổi thịt đầy tiềm năng, phì nhiêu, đủ để làm bất kỳ dự án trồng trọt chăn nuôi nào. Theo dõi team mới thấy, người dân bản nào cũng chịu khó cày cuốc, làm việc nhưng không nắm bắt kỹ thuật nên bị nghèo đói. Đúng là cái gì cũng cần phải có người cầm lái thì mới được. Kỹ thuật chính là then chốt trong sản xuất nông nghiệp. Từ đây các vụ sau, bà con có thể áp dụng kỹ thuật trồng trọt, chăn nuôi, khai thác để tận dụng hết quỹ đất bỏ hoang. Đáng nói, những việc mà anh em trong team châu Phi thực hiện cho bà con thì chưa có tổ chức thiện nguyện nào có thể làm được. Ngay cả với Bill Gates, bậc thầy kinh doanh, tỷ phú giàu nhất thế giới, cũng đã phải bó tay trước tình trạng đói nghèo của châu Phi. Ông đã cứu trợ nơi đây tổng 2 đợt lên đến 14 tỷ USD nhưng vẫn không ăn thua, do chỉ giải quyết nạn đói cấp bách và mua lương thực, tạo ra giống sắn biến đổi gen nhưng đều bị chết do người dân thiếu kinh nghiệm chăm sóc, không được hướng dẫn kỹ thuật gieo trồng phù hợp. Tổ chức thiện nguyện của Liên Hợp Quốc cũng cứu trợ châu Phi lên đến 20 tỷ USD nhưng có đến 80% số tiền đó đổ vào dự án không thiết yếu tại châu Phi. Trong khi người dân đói khát vẫn hoàn đói khát thì người dân Việt Nam mới đem giống cây trồng từ Việt Nam sang để giới thiệu với bà con tập tính, hướng dẫn cách chăm sóc để cây phát triển khỏe mạnh và cho năng suất cao. Chính họ phải cứu lấy cuộc sống của mình chứ không ai có thể định đoạt được số phận cho họ. Nhưng để tìm được hướng đi đúng ấy, người Việt Nam chính là ngọn đèn soi sáng đến với châu Phi như một luồng gió mới góp phần làm hồi sinh lục địa đen vốn bị thế giới lãng quên. Bởi vậy càng là thế hệ trẻ Việt Nam ngày nay, khát khao được cống hiến, giúp đời, giúp người ấy lại càng mãnh liệt hơn. Angola hay là Nam Sudan, châu Phi hay châu Á thì cũng chỉ là tên gọi của những vùng đất, còn lòng yêu thương, nhân ái, còn tình người lại là thứ vượt biên giới để đến với những nơi bà con nhân dân cần và trân trọng nó. Không chỉ có team Quang Linh mà thế hệ trẻ Việt Nam với trái tim yêu thương và sự năng động hiện nay hứa hẹn sẽ còn nhiều và thật nhiều hơn nữa những hành trình trao yêu thương, gieo mầm sự sống như vậy nữa. Nếu yêu thương bà con nghèo khổ, nếu bạn mong muốn cống hiến và khát khao giúp đời thì đừng ngại để lại những ý kiến đóng góp của bản thân. Biết đâu từ ý kiến của bạn, team Quang Linh hay nhiều bạn trẻ khác cũng sẽ nảy ra được nhiều ý tưởng hữu ích hơn để giúp cho cuộc sống bà con nơi đây trở nên đỡ vất vả hơn thì sao? Thật tự hào khi nghe thấy cái tên Việt Nam cất lên trong lời cảm ơn của người dân làng châu Phi. Các bạn đừng tiếc dành những chàng trai này một like, comment và chia sẻ nhé. Hãy ấn nút đăng ký kênh để chúng ta còn gặp lại nhau ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.